Mô hình nuôi cà cuống, hướng đi làm giàu mới cho bà con nông dân Việt Nam. Xin chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một mô hình chăn nuôi độc đáo, vừa dễ thực hiện, vừa mang lại thu nhập cao, đó là nuôi cà cuống. Đây không chỉ là một loài côn trùng quen thuộc trong văn hóa ẩm thực Việt Nam mà còn là cơ hội làm giàu cho nhiều hộ gia đình. Trong bài viết này, tôi sẽ hướng dẫn bà con từng bước cụ thể để triển khai mô hình nuôi cà cuống từ A đến Z, kèm theo số liệu thực tế và những câu chuyện thành công của bà con nông dân. Hãy cùng bắt đầu nào. Giới thiệu về loài cà cuống. Cà cuống, tên khoa học là Letocerus indicus, thuộc họ Bilostomatidae, còn được gọi là đà cuống hay long sắt. Đây là một loài côn trùng sống dưới nước, thường xuất hiện ở các vùng đầm lầy, ao hồ, sông suối, ruộng lúa, những nơi quen thuộc với bà con nông dân Việt Nam. Cà cuống có kích thước lớn so với các loài côn trùng khác, dài từ 7 đến 12 cm, thân dẹt như chiếc lá, màu nâu xám hoặc vàng xỉn. Khi còn non, chúng trông giống con gián, với đôi mắt to tròn và 6 chân dài khỏe khoắn. Đặc biệt, cà cuống không có miệng mà dùng vòi nhọn để hút thức ăn. Điều làm cà cuống trở nên quý giá chính là 2 ống tinh dầu ở phần bụng của con đực, gọi là bọng cà cuống. Tinh dầu này có mùi thơm đặc trưng, giống mùi quế, được dùng làm gia vị cao cấp trong ẩm thực như nước mắm cà cuống và cả trong y học cổ truyền để kích thích thần kinh, tăng cường sinh lực. Hiện nay, cà cuống tự nhiên gần như tuyệt chủng do ô nhiễm môi trường và khai thác quá mức, nên việc nuôi nhân tạo đang trở thành xu hướng. Giá trị kinh tế. Cà cuống thương phẩm 50.000 đến 70.000 đồng trên một con. Cặp cà cuống giống 150.000 đến 200.000 đồng trên một cặp. Ổ trứng cà cuống 150.000 đến 200.000 đồng trên một ổ, khoảng 100 đến 150 trứng. Tinh dầu cà cuống, một giọt khoảng 70.000 đến 100.000 đồng. Với giá trị cao như vậy, chỉ cần nuôi vài trăm con, bà con đã có thể thu về hàng chục triệu đồng mỗi lứa. Vậy làm sao để nuôi cà cuống thành công? Hãy cùng đến với các bước cụ thể nhé. Chuẩn bị nguyên liệu và dụng cụ. Trước khi bắt tay vào nuôi cà cuống, bà con cần chuẩn bị kỹ lưỡng các nguyên liệu và dụng cụ. Đừng lo, những thứ này không quá phức tạp, phần lớn có thể tận dụng từ vật liệu sẵn có trong nhà. Nguyên liệu cần chuẩn bị. 1. Bể nuôi, có thể dùng bể xi măng, bể nhựa hoặc bể bạt. Kích thước tối thiểu 1 m x 1 m x 0,5 m, dài nhân rộng nhân cao, cho 50 đến 70 con trên 1 mét vuông. 2. Nước sạch, nước mưa hoặc nước giếng đã qua lắng lọc, không dùng nước máy có clo. 3. Cây thủy sinh, bèo, rong mái chèo, rau dừa, rau cần trôi, giúp tạo môi trường sống tự nhiên cho cà cuống. 4. Đất nền, một lớp sỏi nhỏ hoặc cát sạch dày 5 đến 7 cm để trồng cây thủy sinh. 5. Thức ăn, cá con, cá mồi, cá rô phi nhỏ, tôm tép, dế, châu chấu phải tươi sống. 6. Lưới đậy, lưới thép hoặc nhựa mắt nhỏ, 2 mm để ngăn cà cuống bay ra ngoài. Dụng cụ cần thiết. 1. Máy sục khí, cung cấp oxy cho bể, giá khoảng 150.000 đến 300.000 đồng trên một máy. 2. Vợt bắt côn trùng, dùng để thu hoạch cà cuống, giá 20.000 đến 50.000 đồng. 3. Kẹp y tế, để cố định cây thủy sinh vào lớp sỏi, giá 10.000 đồng trên một cái. 4. Thùng xốp, bảo quản cà cuống sau thu hoạch, tận dụng thùng cũ hoặc mua mới, 20.000 đồng trên một thùng. 5. Bình lọc nước, đảm bảo nước sạch, giá 200.000 đến 500.000 đồng, tùy loại. Chi phí ban đầu, với mô hình nhỏ, một bể rộng khoảng 2 mét vuông, nuôi 100 đến 140 con, tổng chi phí khoảng 2 đến 3 triệu đồng, bao gồm bể, giống và dụng cụ. Nếu tận dụng vật liệu sẵn có, chi phí còn thấp hơn. Quy trình kỹ thuật nuôi cà cuống. Bước 1. Chọn giống. Chọn giống là bước quan trọng quyết định thành công của mô hình. Bà con nên mua giống từ các trang trại uy tín để đảm bảo chất lượng. Tiêu chí chọn giống. Chọn con khỏe mạnh, chân dài chắc, không bị xây xát. Con đực có bọng tinh dầu màu trắng ở bụng, con cái to hơn, gấp đôi con đực. Kích thước giống 3 đến 5 cm, giai đoạn ấu trùng sau 2 đến 3 lần lột xác. Mật độ thả 60 đến 70 con trên 1 mét vuông cho bể thương phẩm, 50 con trên 1 mét vuông cho bể sinh sản. Nguồn giống mua tại các trại ở Hà Nội, Đông Anh, thành phố Hồ Chí Minh, Củ Chi hoặc Đồng Nai, giá 35.000 đến 50.000 đồng trên một con. Bước 2. Xây dựng môi trường. Môi trường sống ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển của cà cuống. Xây bể. Bể cao 50 cm, mực nước 15 đến 20 cm, cà cuống mới nở chỉ cần 7 đến 10 cm. Đáy bể lót sỏi hoặc cát sạch dày 5 đến 7 cm, trồng cây thủy sinh, bèo, rong để cà cuống bám và đẻ trứng. Đậy nắp lưới chắc chắn, tránh cà cuống bay ra ngoài, chúng hướng quang mạnh vào ban đêm.
Chất lượng nước. Độ pH từ 6,5 đến 7,5. Nhiệt độ 25 đến 30 độ C. Thay nước một lần trên một tuần, giữ lại 1/4 nước cũ để duy trì hệ vi sinh. Oxy, lắp máy sục khí chạy 2 đến 3 giờ trên một ngày, nhất là khi mật độ nuôi cao. Bước 3. Thức ăn và chế độ dinh dưỡng. Cà cuống là loài ăn thịt, rất háu ăn, nên thức ăn phải tươi sống. Thức ăn: cá con, cá mồi, cá rô phi nhỏ 50 đến 70% khẩu phần. Tôm tép, nòng nọc 20 đến 30% khẩu phần. Côn trùng, dế, châu chấu, cào cào 10 đến 20% khẩu phần. Chế độ cho ăn: 2 lần trên một ngày, sáng 7 giờ, chiều 5 giờ. Lượng thức ăn 10 đến 15% trọng lượng đàn cà cuống, ví dụ 100 con nặng 1 kg thì cho 100 đến 150 g thức ăn trên một ngày. Vớt xác mồi thừa để tránh ô nhiễm nước. Mẹo tiết kiệm: nuôi thêm cá mồi hoặc tôm tép trong bể riêng để chủ động nguồn thức ăn. Bước 4. Chăm sóc và sinh sản. Chăm sóc hàng ngày. Kiểm tra bể, đảm bảo đủ thức ăn, nước sạch, không để cà cuống đói, chúng sẽ ăn thịt lẫn nhau. Tách cà cuống nhỏ sang bể riêng để tránh bị ăn thịt. Sinh sản. Thời gian sinh sản: tháng 5 đến tháng 8, mùa mưa. Cà cuống đẻ trứng thành ổ quanh cây thủy sinh, mỗi ổ 70 đến 150 trứng, dài 2,5 đến 3 cm. Trứng nở sau 10 đến 12 ngày, ấu trùng lột xác 5 lần trong 40 đến 45 ngày để trưởng thành. Mẹo tăng sinh sản: thu ổ trứng ấp nhân tạo, nhúng nước 10 đến 15 giây trên một ngày để giữ ẩm, sau đó thả ấu trùng vào bể có cá mồi. Bước 5. Phòng bệnh và quản lý rủi ro. Cà cuống ít bệnh nhưng vẫn cần phòng ngừa. Phòng bệnh: giữ nước sạch, tránh ô nhiễm từ thức ăn thừa. Không dùng nước có hóa chất, thuốc trừ sâu, phân bón. Rủi ro thường gặp: cà cuống ăn thịt nhau khi đói, đảm bảo đủ thức ăn, giảm mật độ nếu cần. Bay mất, đậy lưới kín, không để ánh sáng mạnh gần bể vào ban đêm. Chết do nước bẩn, thay nước định kỳ, dùng máy sục khí. Bước 6. Thu hoạch và bảo quản. Thu hoạch. Thời gian: sau 90 ngày, từ ấu trùng đến trưởng thành. Dấu hiệu: con đực có bọng tinh dầu trắng, con cái to bụng. Cách bắt: dùng vật mềm, bắt vào sáng sớm hoặc tối, khi chúng ít hoạt động. Bảo quản. Cà cuống sống, giữ trong túi lưới ẩm, nhiệt độ 10 đến 15 độ C, dùng trong 2 đến 3 ngày. Cà cuống chết, cho vào thùng xốp có đá lạnh, 0 đến 4 độ C, bảo quản 6 tháng. Tinh dầu, chiết từ bọng đực, đựng trong lọ kín, giá bán 240.000 đồng trên 10 ml. Mô hình thành công của bà con nông dân Việt Nam. Dưới đây là 3 câu chuyện thực tế từ bà con đã thành công với mô hình nuôi cà cuống. 1. Anh Nguyễn Văn Thuần, Ninh Hòa, Ninh Bình. Quy mô: 11 bể, 2 đến 4 mét vuông trên một bể, nuôi 600 đến 800 con. Thu nhập: 10 triệu đồng trên một tháng từ trứng, 200 ổ nhân 50.000 đồng trên một ổ, 15 đến 20 triệu từ cà cuống thương phẩm. Kinh nghiệm: tách bể giống, bể thương phẩm, bể đẻ riêng, học hỏi qua mạng và bạn bè để giảm rủi ro. 2. Anh Hoàng Anh, Đông Anh, Hà Nội. Quy mô: trang trại khép kín, 20 bể, nuôi 2.000 con trên một lứa. Thu nhập: 50 đến 70 triệu đồng trên một lứa, 3 tháng, bán cả giống, thương phẩm và tinh dầu. Bí quyết: tự lai tạo giống, đảm bảo nước sạch, liên kết với nhà hàng. 3. Anh Thanh Tùng, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Quy mô: 15 bể, nuôi 1.500 con trên một lứa. Thu nhập: 40 đến 50 triệu đồng trên một lứa, cung cấp giống cho miền Nam. Điểm nổi bật: kết hợp nuôi cá mồi trong bể phụ, giảm chi phí thức ăn. Lời khuyên cho bà con: nuôi cà cuống không khó, nhưng cần sự kiên trì và tỉ mỉ. Bà con hãy bắt đầu nhỏ, 1 đến 2 bể, để làm quen. Tìm đầu ra trước: nhà hàng, quán ăn, tiểu thương. Học hỏi từ các mô hình thành công gần nhà. Với chi phí ban đầu thấp, chỉ 2 đến 3 triệu đồng, sau 3 tháng bà con có thể thu về 15 đến 20 triệu đồng trên một lứa. Đây là cơ hội vàng để làm giàu ngay trên mảnh đất quê hương. Chúc bà con thành công. Nếu cần thêm thông tin, hãy để lại câu hỏi dưới video này nhé. Chúc bà con thành công. Nếu thấy nội dung hữu ích, hãy chia sẻ cho nhiều người cùng biết nhé. Đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh Bạn của Nhà Nông để cập nhật những thông tin hữu ích nhất. Xin cảm ơn bà con.